tất cả các anh chị quay lại với Nông Dân Tây Nguyên TV nhé. Lại là nông dân Tây Nguyên này các anh chị ơi. Thì để bước vào cái video ngày hôm nay thì muốn chia sẻ đến một cái vấn đề này, mà cái vấn đề này theo như em nghĩ thì chắc vấn đề là quan trọng nhất sau khi gọi là thương lái cắt vườn của anh chị dọn và sau khi thu hoạch nhé. Thì cái khâu quan trọng nhất và nghĩ là cái sự đạt hiệu quả của năm tiếp theo trái như thế hay không là do ở khâu này. Thì theo như em tìm hiểu thì cái cuống các anh chị, những cái cuống như này, những cuống trái như này là mình sau khi đã thu hoạch thì cái giai đoạn cuối là mình thường hay dùng để những cái ví dụ như kali này, những cái gọi là cái gì mà tạo cho để một lượng đường vào trái để trái nó lên cơm ấy, lên đường ấy. Thì ở ngoài bộ lá là nó hấp thụ các dinh dưỡng này, nó đưa vào để nó phân hóa, nó tạo thành một cái lượng đường, nó đưa vào để nó nuôi trái. Thì khi nó đưa xuống nuôi trái và khi trái mình đã cắt rồi thì cái lượng đường nó vẫn đang còn nằm ở trong cái cuống này. Những cái cuống như thế này là nó còn có lượng đường nhé, lượng đường nó đang còn nằm ở trong đó, nó chưa rút về được hết. Thì sau thu hoạch cỡ tầm 5-7 ngày đến 1 tuần chục ngày gì đó thì các bác tiến hành cắt tỉa gấp nhé, cắt tỉa gấp những cái này đi để cho nó đỡ nấm bệnh. Tại vì cái lượng đường của bác chị đã biết là cái đường ở trong cuống này thì nó sẽ sinh ra nhiều cái nấm khuẩn để nó ăn những lượng đường này. Thì khi nó ăn những lượng đường của trong cái cuống ra của mình đó, nó sẽ bị xâm nhập nấm khuẩn theo cái đường cuống trái này. Nếu như các bác chị cắt muộn để dần dần nó thúi vào tận ở trong cái cuống này, sát vào trong cái cuống luôn, thì nó sẽ bị lõm vào trong cái thân cái cành của mình, và đồng thời nấm nó sẽ xâm nhập vào trong cây đấy. Nên là mình bảo tại sao phải cắt sớm. Và hai nữa là cái cuống này mình cắt đi để cho gọi là mình chừa lại một khúc gần sát với cái đầu cành nhá, có tầm 1-2 ly gì đó, để cho nó có cái độ hở ra, để sau này cái cuống này nó nằm đây thì những cái cành bơi á, là cái cành bơi á, người ta hay gọi là cành bơi đó các chị, nó sẽ mọc ra đều các cái cuống. Và những cành bơi đó sau này là nó hay thích đậu trái ở những cái cành chỗ cuống mình này, xung quanh cành bơi nhé. Thì mình giống như mình cắt cuống này đi, mình tạo cho nó một cái chỗ cành bơi nó phát triển, để sau này cái trái nó sẽ hình thành ở những cành bơi đó, tiếp tục năm sau nhờ lượng bông lượng đồ là nằm ở trong chỗ đó nhé các chị. Và hai nữa mình xử lý được cái lượng nấm nó khuẩn nó xâm nhập vào trong cây. Thế này theo như em nghĩ là cái vấn đề quan trọng nhất để mình xử lý hiện tại bây giờ, để trước khi vào làm những khâu tiếp theo nhé. Bây giờ mời các anh chị cùng đồng hành và cùng xem cái cách tỉa cái cuống trái nó như thế nào nhé, giai đoạn như thế nào là phù hợp. Đấy, mời các anh chị cùng đồng hành cùng làm vườn nhé. Luôn đó thì mình cũng sẽ dọn bớt những cái cành nào, cái dây mà mình trước kia đã cột cành cột trái các anh chị, thì bây giờ mình cũng sẽ tiến hành mình sẽ cắt bỏ bớt đi để cho nó đỡ lụm thuộm, khi mình chăm sóc là nó dễ dàng hơn nhé. Nhưng mà cái dây này mỗi lần mà bỏ xuống dưới là nhiều khi là sau là mình phát cỏ anh chị, là nó cứ vây vào trong cái đầu bắn cước mình đó. Nó dính vào đó là ăn khở biết cũng mệt lắm. Nên là mình sẽ cắt bỏ bớt, xong rồi sau này mình sẽ gom lại và bỏ ra một chỗ nào đó, hoặc là mang về bỏ trong bao rác mà mình mang đi tiêu hủy nhá. Đấy, cái đề này xuống là sau này nó sẽ bị dính ở trong cái bắn cước của mình. Cành này vừa rồi là 2 cành này là nó nằm đến 7 trái nha các anh chị. Như cành này với cành kia là 7 trái này, cành này là 5 trái này. Đấy, 1 này, 2 này, 3 này, 4, 5 trái. Nhưng mà nó nhỏ, nhưng mà nó vẫn tương đối là cũng tròn, nhưng mà nó không được phần trái cho đẹp thôi. Nhưng mà năm tiếp theo đây mình sẽ rút kinh nghiệm nhé. Những cành nhỏ nhỏ như này mình để đến 1 trái là hoặc 2 trái là được thôi, cho nó rụng bớt đi là vừa. Tại cái lượng để cho làm sao được đạt được cái lượng cành ở phía trên này. Đó, cành phía trên này toàn những cành to không, mà nó lại không có trái, còn nhỏ nhỏ như này lại có trái nhiều. Đó, như cái cành này thì bây giờ mình bỏ bớt đi cũng được các anh chị. Đó, như cái này thì em sẽ tiến hành em cắt bỏ đi. Bây giờ thì cái đọt nó đang ở ngoài, nó cũng như cây này là bắt đầu là nó gần chuyển sang bắt đầu lụa rồi này, thì mình sẽ làm cành cho nó được rồi. Còn những cây khác mà đọt đang đi thì mình có thể là mình để cho nó đi xong rồi mình sẽ làm nhé. Còn đối với những cành như thế này thì các anh chị sẽ cắt gần sát luôn nhé, hoặc là mình chừa lại có tầm một chút để cho cái cành bơi nó sẽ ra ở những chỗ này. Đó, cành bơi nó sẽ ra những chỗ này. Nếu mà có kỹ nữa thì sẽ quét cái siêu áo giáp này, hoặc là cái chống nấm để nó xâm nhập vào nhé.
xâm nhập vào trong cây nó sẽ bị ảnh hưởng, tổn thương, bị cây nhé các chị. Đấy. Nhưng mấy cành chậm 3 chậm mấy đây là cũng thế này, nó hơi sát quá. Đấy, mình cắt kiểu này thì sau này những cành bơi nó nằm đây nó cực kỳ là nhiều luôn này. Thấy không? Đây, chỗ này cũng hơi mới một số đã bắt đầu lú ra, các anh chị thấy không? Đây. Đó, lấy được nét được này. Đó, những chỗ này sau này nó đâm ra này, những cái mắt nó bắt đầu nó u nó đùn ra này. Đấy. Những cái ăn xong là những cái này nó mọc thù lù luôn. Đấy. Cắt cái tầm này là ok nha các chị. Cái điện thoại này hôm nay lấy độ nét kém quá đó nha. Nó sẽ mặc những cái ổ ở chỗ đây, nó phủ nó sát ra, sau này những cái chỗ đó cần bơi nó sẽ phóng ra. Mình đi vặt cần bơi cũng mệt đấy, nhưng mà nhờ những cần bơi đó nó sẽ cho mình cái bông nhiều hơn. Đấy. Như cần này các chị thấy không, cái nhỏ nhỏ vừa rồi nó đu 2 trái này. Cần này bây giờ cũng bỏ luôn cũng được, không cần, nhưng mà nếu mà để cho nó khỏe cũng được, không có thì bỏ luôn nhé. Mình sẽ tiến hành bỏ luôn. Đấy, cũng cắt gần sát gốc luôn nhé. Một tay cầm nên là một tay chia sẻ của anh chị nên là hơi khó cắt một tí, còn nếu như mà mình cầm tay tì ra mình cắt thì nó dễ hơn. Đấy, bỏ luôn. Cái vết này sau là nó khô đi, nó lại sẽ đỡ lõm vào. Hồi trước thì em cứ cắt thành chừa lá tầm 4 đến 5 phân gì đó, hoặc là 1 phân, là sau nó chết dần là nó lõm vào trong cây của mình luôn nhá. Nó hay bị vết xi mủ ở chỗ, nên bây giờ là cắt sát gốc này luôn. Khi nó nắng rọi vô nó khô, nó sẽ liền sẹo vết này, nó phủ cái sẹo này luôn, là nó khỏi bị lõm vào cây, nó đỡ bị xi mủ hơn. Những cành nó nằm gần nhau quá đây, như cành này, 2 cành này các anh chị, cành này với cành này nó nằm quá gần nhau luôn. Và từ bên ngoài này các anh chị cùng quan sát vô là mình bỏ bớt đi thì nó còn những cành trên nó không lo nhé. Đó. Đây. Cái này thì mình bỏ bớt đi cũng được, cho nó khỏi động chạm vô mấy cành kia để mình nâng cành lên. Sợi dây này là cắt ra và nó đung đưa rồi. Đây, sợi này cũng thế, mình cũng tiến hành cắt bỏ cái dây này ra luôn. Để mình dồn lực lên phía trên cho nuôi những cành trên nhé các chị. Đấy, cầm 2 tay nó dễ hơn. Cắt xong sau đó mình sẽ thu dọn những cái cành này, nó bỏ ra bên phía ngoài nhé. Đó, những cành như thế này chỉ thấy nó nhỏ mà thế mà vừa rồi nó cũng gắn được 2-3 trái, 2 trái này. Thân vẫn đang mềm, chưa lên thân gỗ lắm. Tại cái sầu riêng này mới có tuổi có tầm 6 năm. Năm ngoái thì có được mấy trái rồi rụng hết. Năm nay bắt đầu mới có cho trái chính thức thì lại cũng tạm. Cái cành này bên chết khô hết ngoài rồi này, mới có thể dưỡng lại được không. Cái cành trên này nhỏ hơn này, cành trên này đấy là mình sẽ lấy cái cành dưới này các anh chị, mình bỏ cành trên này đi, bỏ cành trên này cho nó yếu hơn. Đấy rồi, lại dư ba sợi dây đung đưa rồi. Đấy, gom về một chỗ rồi thì nó bỏ.
để nuôi thằng này ra đi. Thằng này do đọt ra ngoài bắt đầu là có lá non ra rồi thì mình sẽ là nuôi thằng này. Cái cành này, cành cấp 2 của nó là thường thường nó trái nó đậu sau này là nó sẽ mập và nó đậu khỏe hơn so với cành này. Cành cấp 1 này mà nó bị teo cành. Đấy. Cái cành này thì vẫn đang lấy được này, cành cấp 2 này. Đấy, trước mắt bây giờ mình sẽ tuyển lựa bớt những thằng dưới. Còn mà những thằng trên này thì sẽ trèo lên mới xử lý được. Này, như cành này đâm đầu xuống này, không đọt ra ngoài, cắt bỏ luôn cho nó gọn. Dùng cái cả đọt mình đang đi thì tốt nhất là không nên cắt cũng được nha các anh chị. Cái cây này đi đã mở hết rồi, lá thì cũng bắt đầu ấy được thì mình có thể nó cắt ép nó cũng được. Đấy. Đây sẽ trèo lên cành phía trên này, cây này thì cũng tương đối là nó ổn rồi, nên là mình đỡ phá bỏ bớt. Đây. Nó sẽ sạch bẩn, sạch nấm. Đây, cái cành này cũng đang đâm xuống này, nhưng mà để em xem được coi. Đây, trên này nó có mấy cành phía trên rồi. Cái cành này nó đang bị chọc xuống, đâm xuống thằng này. Nếu như giả sử mình bỏ cái cành này đi thì cái khoảng trống bên này nó sẽ thoáng này, không có cành, bỏ luôn này. Đấy, bỏ luôn cho nó thoáng. Đấy. Đây, cái cành này đang đâm xuống này. Và phía ngoài này có những cành to rồi. Ở trong này thì mình không cần để cho nó vậy đâu. Đây là thoáng gốc ra. Cành bên này vừa rồi nó bị suy nhược này, nó chết cả đọt ngoài luôn, nhưng mà có khả năng vẫn đang còn phục hồi được, tại vì đọt lá đang còn. Bây giờ thì sẽ leo lên có xem những cành trên này. Đó, các bạn chị nhìn thấy cái khoảng này nó cũng đã thoáng rồi. Những cành này năm ngoái thì em đang tuyển cắt trước rồi, nó phá bớt nhiều rồi nên nó vẫn đỡ. Chỉ còn bây giờ những cái cành như thế này thôi. Đấy, những cành như này mình có nên cắt không thôi. Đấy. Đây, cành này là nhìn nó đan xen các bác chị này. Đan xen kia thì thẳng ra ngoài kia, mà chỗ này là mình cần cái chỗ thoáng để nó đưa ánh sáng vào. Như cành này để lại thì cũng được thôi, nhưng mà có mấy cành phía ngoài rồi thì chắc khả năng là sẽ phá bỏ cái cành này đi để nuôi cái cành này nhé, nó thoáng bớt các chị. Đấy, một cành này. Đó, khoảng không này nó sẽ được thoáng. Đó, thoáng đẳng ở chỗ này luôn. Một thời gian nữa là có cái tán khác nó ra, nó sẽ kín nhá, nó kín lại cái tán thôi. Bây giờ thì leo lên phía trên này coi xem có những cành nào nữa mình sẽ xử lý nốt rồi nhé. Đấy. Đây. Trong sát thì mình cứ cho nó đi cho nó thoáng. Là những cành to, những cành nhỏ này không cần thiết lắm, nhưng mà kỳ nếu mà xả quá, lặn tay quá thì nó cũng bị thiếu lá quá gì. Thiếu lá quá thì cây nó sẽ không ngoáy. Một thời gian thôi là nó sẽ cứng cáp lại thôi. Nên cái lá mà nó đâm đầu vào trong bỏ luôn. Tuy lá nó đẹp nhưng mà nó sẽ làm cho mình cái gốc mình
bị rợp quá. Rồi còn những cành mà cần vượt như này. Đấy, bỏ luôn này. Và những cành nó trước mình chặn đọt lại, xong bây giờ nó phóng ra quá chị. Những cành vươn như này nó dài quá là mình phải cắt bỏ bớt đi, không cho nó vươn lên cao. Đấy. Này, cái cành này, hiện tại cành này đang nằm đây và đâm ra đây là mắc bên phía ngoài nhé, mà nó sẽ cạnh tranh ánh sáng, mình bỏ luôn cho nó sáng, ánh sáng nó lọt vào xuống dưới gốc này luôn nhé. Đấy, khoảng không này nó sẽ có cái chỗ thông thoáng, thấy chưa? Đấy. Cái này, cần này thì cho nó đi luôn nhá. Đấy, khoảng không này nó thoáng hơn thì nó chỉ theo, nó chỉ chờ thêm một tí nữa em sẽ cắt xong cái cây này. Nó chỉ cùng quan sát coi xem cái cây này nó sẽ thoáng như thế nào nhá. Và các bạn chị cho xin ý kiến coi là cắt như thế có hợp lý không. Đây, cái đọt này nó cao này, cao này mình chặn bớt đi nhá. Đây, chặn bớt lại, không cho nó lên nữa. Đấy, chặn cho nó nằm ngang tầm đó, cái tầng nó phủ ra nó đỡ. Bây giờ cắt mấy cái đọt phía ngoài này các bạn chị. Ở nhà hôm trước có cái kéo cắt cành mà tỉa đọt này, tỉa cành phía ngoài xa, nhưng mà bây giờ không biết bỏ chỗ nào, tìm chưa thấy được. Đó, bây giờ mình sẽ bỏ bớt, chặn bớt những cái này các bạn chị nhé. Đấy, đấy, xa thôi chặn bớt đi để nó khỏi vươn ra. Đấy. Mình mà đứng ở dưới mình quan sát thì nó có cái kéo cắt kia, mình giật nó dễ quan sát hơn. Nó tròn được, nhìn cái tán nó tròn hơn. Thì đứng ở trên này thì nhiều khi là cắt chừng đấy, không biết là nó có không. Này, những cành này nó đan xen, nó đang gác lên nhau này. Đấy, đang gác lên này, gác lên mình cho đi luôn nó thoáng. Cái này hồi trước là em cũng đã tiến hành em xử lý mạnh tay lắm rồi đó, nhưng mà bây giờ hắn lại cũng đã kín tán lại rồi. Bây giờ thì mình sẽ phục hồi lại thêm cỡ 2 cây lá nữa thôi là cái cây này nó lại kín lại thôi. Thì thoáng luôn. Đọt bây giờ là trống trơn trên nó. Bỏ luôn. Cho cái cành nào mà nó có thể vươn ra được thì nó vươn. Không để cho nó vượt. Cành này đang muốn hướng cho nó sang đây một xí. Đó, cành nào mà có thể uốn lái được thì để cho nó đi. Sau khi đã cắt cành tạo tán, phục hồi nó để giữ lại những cành nào mà cần thiết, những cành nào mà không cần thiết thì mình bỏ đi để dồn dinh dưỡng lại để nuôi những cành nó mập ra. Và những cái lá nó còn lại thì mình sẽ chăm dinh dưỡng vào để nó dồn hết toàn bộ lại để chăm những cái lá đó, và những cây đọt tiếp theo nó sẽ khỏe. Còn những cái không cần thiết thì mình sẽ bỏ bớt đi. Đấy, các bạn chị thấy không, bỏ một đống dưới gốc này. Đấy, cái này mà
Nếu mà nóng ruột thì mà nhìn mấy cái kiểu xạ cành như thế này thì chắc chắn rằng các bác anh chị sẽ nhiều bác anh chị sẽ chửi bảo sao mà phá tả tơi như thế. Nhưng mà thời gian nữa nó sẽ kín lại nhá. Như cây này hồi trước em cũng phá tả tơi, nhưng sau là nó kín nhanh, vài cây đọt là nó sẽ kín mít lại cái tán đó các chị. Và mình sẽ tận dụng được cái phần khoảng không bên trong này nó thoáng nhá. Này, đây các chị thấy không? Đó, bây giờ thì một chỗ này nó trống trơn này. Đấy, trống nhìn thấy ánh sáng mặt trời ở trên luôn. Nắng nó sẽ sỏi vào và nó diệt bớt những nấm khuẩn đi. Đồng thời mình sẽ kết hợp rửa vườn, làm vệ sinh cho nó, thì nó sẽ nhanh phục hồi và cây nó sẽ phát triển lại bình thường nhé. Bây giờ đến cái giai đoạn nó đang bị suy, nó do nó dồn hết lực nuôi trái. Bây giờ này có như cành như thế này nó chết dần dần vào rồi, nhưng mà bây giờ vẫn đang may mắn là có những cặp lá mới nó ra này, thì nó sẽ đẻ nhánh và nó đẻ cành tâm ra, nó sẽ phục hồi lại cái cành đó. Mình đang tận dụng cành đó nhé. Những cành nào không cần thiết thì mình sẽ phải vá bỏ bớt đi. Những cái cành này thế này em cũng đang dự tính là định bỏ luôn, nhưng mà ở cành bên này với cành này nó lại không có cái khoảng không này, nó không có cái cành nào cả, nên thôi cứ tạm thời cứ để thế để nuôi gốc bên đó nhá. Nhưng nhiều khi gốc bên đó lại không có tán, nên các bạn chỉ cùng quan sát bao quát hết cái khu vực cây sầu riêng này luôn nhá. Đấy. Này, mình để nhiều là những cái nấm khuẩn như này, nấm hồng này, nó sẽ sinh sôi, nó phát triển này. Vì mình xử lý bớt đi thì sau mình xịt kia rửa vườn, rửa nấm rong rêu là nó sẽ dồn hết vô để xử lý mấy thằng đó, thì nó sẽ đỡ tiền thuốc cho mình. Đấy, góc này các anh chị cũng quan sát từ cái tán nó phát triển cao này lúc ban đầu, và bây giờ thì nó đã thành một cái tán cây sầu riêng nó tròn tán rồi, nó có cái sức sống hơn, cái lực hơn. Mặc dù là nó đang còn thoáng ở bên trong, nhưng mà thời gian nữa thôi đan nó sẽ kín. Đấy. Sau là tiếp tục là em sẽ làm những cây tiếp theo. Những cây này bắt đầu lá cũng cần chuyển sang lụa rồi này, thì mình cũng bắt đầu cắt rồi. Cắt sớm từng nào thì nó sẽ khỏe cây từng đó. Bao nhiêu dinh dưỡng nó dồn để nuôi toàn bộ những cái lá không cần thiết này, mình tập trung nuôi lại cái dinh dưỡng đó, dồn lại nuôi những thằng còn lại đây. Đấy, nó sẽ phát triển. Đấy, các anh chị quan sát thấy trống trơn không? Đấy, sau khi cắt cây bên này và cắt cây xong cái bên này luôn các anh chị, hai cây các bác chỉ cùng quan sát phía trên cao xem coi nó như thế nào. Đấy là một đống lá luôn này. Hai cây mà biết bao nhiêu dinh dưỡng để nuôi được cái bộ lá này. Từ khi làm trái thì mong kiếm từng bộ lá một, nhưng bây giờ thì là phải cắt xả bỏ đi để kiếm bộ lá mới. Vơ bớt cái này lại đi cho nó khỏi bị nấm các bạn chị, cho nó làm đống ngoài đi, nó đỡ nấm. Đấy, các bạn chị cùng quan sát này, có hai cây mà làm một cái đống lá khủng khiếp chưa. Đấy, cây này lúc trước này, còn bây giờ nó lùn xuống một khúc rồi và nó có sự cứng cáp hơn. Cái bên này cũng thế đó, thời gian nữa đọt mới đi ra nó lại phóng lên lại thôi, nhưng mà mình tạo như này là cái cảm giác là cái tán nó bị nó cứng cáp đúng không chị, cây nó cứng, nó khỏe cây, nó nhìn có lực cây hơn so với cây mà nó cứ thẳng đứng lên trời. Sau này cái cây đọt mới nó ra thì các bác anh chị cùng thời gian nữa xem, em sẽ chia sẻ lại và các anh chị cùng quan sát lại, mà cây này thì nó hơi bị lực luôn. Mình cắt theo kiểu này cây nó lực, nó khỏe cây đó chị. Đấy, đồng thời bên trong thì mình cũng xả bớt những cái tán không cần thiết. Vẫn đang còn sót cần này nữa, cần này đang lụm thuộm này, cho nó đi luôn, cho nó trong cái trong gốc là nó khỏi gọi bị lụm thuộm, xa gốc ra không được. Đấy, cột dây cái cột dây đây là này, nó khó cắt này. Đấy.
nó ra khỏi cành luôn. Đây. Bây giờ thì nó thoáng hơn rồi. Hai cành kia đây kìa. Hai cành trẻ là hai hướng này. Nhưng mà thôi cái cành nó ít quá nên thôi cứ tạm thời để cho nó ấy ra. Đấy, phía trên này. Thoáng đàng luôn. Đây một góc này. Đấy. Lúc trước kìa, đang rậm rạp. Cành non cành đồ là ra phóng rầm rầm nhìn đẹp. Bây giờ thì đã tạ tơi rồi. Nhưng mà không sao. Đau một lần một xí nhưng mà buổi sau nó sẽ ok hơn. Đấy, các bác chỉ thấy cắt cành tạo tán kiểu này có ổn không? Cho em xin ý kiến nhé. Và cũng sẵn hôm nay video này thì cũng đi ra để xử lý mấy cái cuống của trái, chia sẻ với anh chị về cái vấn đề là cắt cuống đi đỡ nấm, và để sau này những cái cành bơi nó sẽ mọc lên đó nhiều và nó trái nó sẽ đồng thời trái nó sẽ nhiều hơn. Đấy. Luôn tiền thì cũng mấy cây này lá bắt đầu là chuyển sang gần lụa rồi, nó già rồi, hết cơi rồi, đi hết một lượt cơi rồi, thì mình sẽ cắt cho nó luôn cũng được rồi các anh chị. Chứ nếu đang đi đọt thì mình cắt nó không tốt lắm. Có những đôi cây trong thì đi đọt thì em sẽ tạm thời cắt sau, còn những cây nào đi xong trước như mấy hai cây này thì mình sẽ cắt trước, và đồng thời sau đó là mình sẽ xử lý, mình bung dưới để cho đất nó xốp nhé. Sau khi làm cành xong, bung sới xong, mình sẽ quay lại mình rửa vườn, làm vệ sinh cho nó. Đấy, các anh chị thấy sắp xếp kiểu đó nó hợp lý không, và cắt cành tạo tán như thế này có đúng không? Cho em xin một lời góp ý bình luận nhé. Xin chân thành cảm ơn tất cả các anh chị đã đồng hành và ủng hộ video. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị ở các tập tiếp theo, xem cái sầu riêng trong dàn diễn viên điện tử này phát triển đến đâu nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain Awian TV sin cam on Waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vui ve han phuk than kong.